Trại hươu Trịnh Thiện hướng dẫn kỹ thuật chăn nuôi hươu sinh sản. Chương trình gồm có: tuổi thọ của hươu là bao nhiêu năm, hươu được mấy tuổi thì phối giống được, chọn giống, khi nào hươu cái động dục, thời gian hươu cái động dục, hươu sinh sản một năm mấy lứa, mỗi lứa mấy con, các triệu chứng hươu cái động dục, cách cho hươu giao phối, tỷ lệ nuôi hươu cái và hươu đực, cách chăm sóc hươu sinh sản, khi nào hươu mẹ tách con, khi nào cho hươu mẹ phối giống tiếp, những chú ý khi chăm sóc hươu sinh sản. Tuổi thọ của hươu là 25 năm, năm nào hươu đực cũng cho nhung, năm nào hươu cái cũng sinh sản. Ta chăn nuôi khai thác tầm 17-18 năm, khi thấy sản lượng nhung hươu kém, chất lượng đẻ thất thường, chuyển đổi con khác có giá trị kinh tế cao hơn, hươu cũng bán thương phẩm. Như vậy, chỉ cần đầu tư vốn một lần mà tuổi thọ của nó 25 năm là thời gian chăn nuôi rất dài. Từ khi đẻ ra, hươu cái chỉ cần 13 tháng tuổi là động dục lần đầu tiên, nhưng hươu đực phải có đủ 2 tuổi trở lên thì mới giao phối được. Hươu đực phối giống tốt nhất từ 2 tuổi rưỡi trở lên. Căn cứ vào đặc điểm này, người mua hươu giống nhỏ thường mua kèm một con đực bố. Tuy giá thành con đực bố có giá cao hơn, nhưng lợi nhuận mang lại thì rất lớn. Thứ nhất, được cặp nhung to. Thứ hai là thời gian sinh sản của các con cái sẽ nhanh lên từ 1 đến 2 lứa, lợi nhuận sẽ rất lớn. Hươu cái sinh sản. Chọn giống. Cơ bản hươu cái sinh sản được, trừ những con tàn tật đến mức độ không thể sinh sản được. Hươu đực để giao phối phải có nguồn gốc cho nhung từ 8-9 nặng trở lên. Hươu cái khi được 8, 9, 10, 11 tháng gọi là hươu tơ. Đối với hươu cái, từ khi sinh ra đến khi động dục lần đầu tiên là 13 tháng tuổi. Giao phối thành công, mang bầu 7 tháng, mỗi năm đẻ một lứa, mỗi lứa một con. Khi hươu cái đã có tuổi thì các lần động dục sẽ là từ tháng 2 cho đến tháng 8 âm lịch hàng năm. Chu kỳ động dục. Nếu động dục mà không được phối giống thì lần động dục tiếp theo sẽ là tháng kế tiếp. Hươu đực động dục và hươu cái động dục có khác nhau. Các bạn xem hươu đực động dục ở video khác nhé. Mình để đường link video hươu đực động dục và kỹ thuật chăn nuôi hươu ở phía dưới nhé. Các triệu chứng hươu cái động dục có các biểu hiện như sau: đứng nằm không yên, mắt dõi theo con đực, luôn luôn đòi theo con đực, tìm mọi cách để sang ô của con đực, sục sạo bám đuổi theo con đực, có hiện tượng ăn ít, có con còn bỏ cả ăn. Về thể trạng, hoa cái có màu hồng hồng. Các triệu chứng trên, người chăn nuôi gần gũi với con hươu sẽ phát hiện ra. Cách cho hươu giao phối. Khi phát hiện hươu cái động dục, điều đầu tiên là phải mở cửa chuồng để cho hươu đực và hươu cái vào cùng một ô để chúng tự giao phối với nhau. Nếu nuôi chung trong một ô chuồng hoặc nuôi theo bầy đàn thì khi đến kỳ động dục, chúng đều giao phối một cách tự nhiên. Từ trước tới nay, việc hươu giao phối đều tự nhiên, không cần phải con người hỗ trợ như trâu, bò, lợn và các loại động vật khác. Cách tạo cửa nhỏ cho hươu cái động dục sang giao phối. Trong trường hợp nuôi nhốt mỗi con một ô mà không có thời gian theo dõi hươu cái động dục thì biện pháp tốt nhất là tạo một cửa nhỏ để cho hươu cái tự chui sang giao phối. Cách làm: giữa ô chuồng nọ với ô chuồng kia, từ mặt nền cao lên 30 cm thì để một lỗ tròn đường kính 30 cm, tùy vào hươu to hay hươu nhỏ. Có cửa nhỏ này, khi con cái động dục sẽ chui qua sang ô con đực. Con đực không thể chui qua được vì con đực to hơn. Khi giao phối thành công, các lần tiếp theo con cái không cho con đực đánh, con cái sẽ tự chui qua cửa đó về ô của mình. Với biện pháp này, người chăn nuôi không phải mất công theo dõi mà kết quả sinh sản của hươu vẫn đảm bảo. Chăn nuôi sinh sản để nhân đàn thì tỷ lệ một hươu đực tối đa là 4 hươu cái. Hươu đực vừa cho nhung vừa chức năng giao phối sinh sản bình thường. Hươu đực phải có nguồn gốc cho nhung 8-9 nặng trở lên. Thời kỳ hươu mẹ sinh sản hươu con. Hươu mang bầu 7 tháng là đến thời kỳ sinh sản. Trước khi sinh sản phải chuẩn bị cho hươu một ô chuồng thật cẩn thận, không để các rủi ro do chuồng trại gây ra bằng cách nền chuồng phải khô ráo sạch sẽ, các tấm bạt, tấm ni lông che nắng che gió không được đu đưa lật phật, không làm cho hươu giật mình. Giữa ô nọ với ô kia, các thanh bức ngăn không thưa quá, hươu con không thể chui từ ô nọ sang ô kia được, chui sang ô của con khác là rất phức tạp. Đông che hè mở, mùa đông ấm áp, mùa hè mát mẻ. Chuẩn bị chuồng tốt rồi, khi hươu sinh sản đều tự nhiên, con người không phải hỗ trợ. Sinh hươu con ra, hươu mẹ tự liếm các nhớt ở trên người hươu con cho lông khô ráo. Có con còn ăn hết cả các phụ kiện đi ra theo. Nói chung,
Hiêu mẹ chăm sóc con rất khéo, không phải hỗ trợ. Hiêu con sinh ra là đứng dậy đi được ngay và tự tìm đến bú sữa mẹ. Hiêu mới sinh đẻ cũng rất đành hanh, vì thế để tránh các rủi ro do con người gây ra, không sờ vào hiêu con, không bắt hiêu con, không lau chùi cho hiêu con, dễ bị hơi tay, làm ảnh hưởng đến việc nhận con của hiêu mẹ. Hiêu mẹ chăm sóc hiêu con rất giỏi, chỉ cần chuẩn bị chỗ sinh sản cho hiêu thật tốt là được. Hiêu con sinh ra chủ yếu bú sữa mẹ, được 20 ngày tự ăn nhấm nháp quả lon được. Sau 20 ngày sinh sản thì tăng cường cỏ lon và lá cây non cho hiêu tập ăn. Đủ 3 tháng tuổi là có thể tách mẹ ra được rồi. Trong thực tế chăn nuôi, có người để 4-5 tháng, 6-7 tháng, thậm chí 8 tháng cũng có. Tốt nhất, từ 3 đến 4 tháng thì phải tách con, để chu kỳ sinh sản tiếp theo không bị lỡ thời gian. Hiêu mẹ sinh sản đẫy 2 tháng, sang tháng thứ 3 là có thể động dục lại rồi. Tốt nhất, sang tháng thứ 4 cho phối giống lại, để lứa sinh sản tiếp theo diễn ra theo đúng kế hoạch. Cách chăm sóc nuôi dưỡng hiêu sinh sản. Thức ăn chính của hiêu là cỏ và lá cây. Cỏ và lá cây đắng, cay, ngọt, bùi hiêu đều ăn được. Hiêu thuộc dạng ăn tạp. Cỏ trâu bò không ăn được thì hiêu vẫn ăn ngon lành. Lượng thức ăn cho một con bò thì có thể nuôi được 3 con hiêu. Có thể bổ sung thêm chất tinh, một con một ngày đêm 200 g là được. Chất tinh là hạt bắp, hạt ngô, sắn, gạo, vân vân. Hiêu ăn ban ngày 40%, ban đêm 60% lượng thức ăn. Hiêu thường đói lúc nào ăn lúc đó, lúc bỏ cỏ chưa chắc hiêu đã ăn ngay, vì thế một ngày đêm có thể bỏ cỏ làm 3 lần. Thời gian ăn chất tinh lúc 13 giờ hàng ngày, không nên cho ăn chất tinh lúc buổi tối. Làm máng ăn ở bên ngoài chuồng cho hiêu thò đầu ra ngoài ăn, vừa sạch sẽ vừa tiết kiệm thức ăn. Hiêu cái khi đủ 8, 9, 10, 11 tháng là hiêu tơ. Lượng thức ăn một ngày đêm từ 8 đến 12 kg, chất tinh 200 g. Cỏ và lá cây bỏ làm 3 lần, 2 lần cho bữa sáng, bữa trưa bằng 40%, một lần buổi tối bằng 60%, một lần chất ăn tinh lúc 13 giờ bằng 200 g. Ai có nhu cầu về nhung hiêu, hiêu giống, nai giống, liên hệ số điện thoại 0986 818 305. Các bạn có thể ấn vào đăng ký để được xem các video tiếp theo. Thời kỳ hiêu động dục và hiêu mang bầu, lượng thức ăn vẫn như hiêu tơ, nhưng nguyên tắc chung, ăn thừa nhiều thì bớt đi một chút, ăn thiếu, sạch chành xanh thì phải tăng lên. Lúc nào ra cửa chuồng cũng thấy còn thừa một chút, không để hiêu đói. Thời kỳ hiêu mẹ nuôi hiêu con, thời gian ăn vẫn như hiêu tơ, cỏ và lá cây tăng lên 12 đến 16 kg, chất ăn tinh tăng lên 400 g một ngày. Chế độ ăn cho hiêu mẹ sau khi tách con, lượng thức ăn và thời gian ăn cũng như hiêu tơ. Lượng thức ăn một ngày đêm từ 8 đến 12 kg, chất tinh 200 g. Lượng thức ăn có điều chỉnh, thừa thì giảm đi, thiếu thì tăng lên. Trên đây là những kiến thức cơ bản được đúc rút từ thực tế chăn nuôi hiêu đã thành công, phổ biến lại để mọi người có thể tham khảo, áp dụng vào trong thực tế chăn nuôi của gia đình nhà mình. Mong rằng mọi người có thêm kinh nghiệm để áp dụng trong chăn nuôi của gia đình mình, ắt sẽ thành công. Tuy nhiên, trong công việc thì muôn hình muôn vẻ, có người sẽ có những ý kiến hay hơn, mong được trao đổi góp ý để video khác được tốt hơn. Có thể trao đổi qua điện thoại nhé. Sau đây là một số chú ý trong quá trình chăn nuôi hiêu sinh sản. Qua chăn nuôi và thực tế ở các nơi, con hiêu mới sinh ra bị hỏng do lỗi của chuồng thì cần phải khắc phục các điểm như sau. Trước khi hiêu đẻ, phải chuẩn bị chuồng cho thật tốt. Khi hiêu con mới đẻ, không được để hiêu con chui sang các ô của các con khác. Không để các tấm che gió, che nắng, che mưa, lạt sạt, lật phật, bức ngăn giữa ô nọ với ô kia, các thanh ngăn phải dày dặn, hiêu con không thể chui qua được. Nền chuồng phải khô ráo sạch sẽ, ấm áp mùa đông, thoáng mát mùa hè. Những tác động của con người có thể làm hỏng con hiêu con thì cần phải chú ý những điểm như sau. Không gây ồn ào tại nơi hiêu đang sinh sản. Không tổ chức tham quan xem xét tại nơi hiêu đang sinh sản hoặc mới sinh sản. Khi hiêu con mới được sinh sản ra, không được dùng tay sờ mó, vuốt ve hoặc lau chùi hiêu, làm ảnh hưởng đến việc nhận con của hiêu mẹ. Hiêu rất đánh hanh, do hơi tay, nhiều người đã bị hiêu không nhận con, đá con đi, không cho con bú hoặc cắn con. Gặp trường hợp này, có thể dùng dầu gió phun vào hiêu con và mũi hiêu mẹ. Mục đích để cho đồng mùi, hiêu sẽ nhận lại con. Trường hợp không khắc phục được thì bắt buộc phải lui bộ. Lỗi do thức ăn làm hỏng hiêu mẹ, có thể cả hiêu con. Trong một bữa, trong một ngày, không cho ăn chất tinh nhiều quá, dễ bị đầy hơi đi ngoài. Không cho ăn các loại thức ăn thối, giữa, mốc meo hoặc cứng quá. Không để hiêu lo đói thất thường.
Trên đây là toàn bộ nội dung kỹ thuật, kinh nghiệm chăn nuôi hươu sinh sản. Mọi trao đổi thắc mắc xin liên hệ vào số điện thoại 0986 818 305. Trại hươu Trịnh Thiện chúc các bạn áp dụng chăn nuôi thành công. Các bạn nhớ đăng ký. Hẹn gặp lại các bạn ở video khác. Xin chân thành cảm ơn.